Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Lưu Vũ Hân có thể nói là người thành công nhất Thanh 2, vừa debut vị trí C vừa quay lại Thanh 3 với vai trò trợ giảng. Năng lực này không phải ai cũng có được, Lưu Vũ Hân có fan là chỗ dựa, nếu cô ấy bị đối xử bất công fan sẽ ngay lập tức xé đối phương. Cũng nhờ thế công ty của Lưu Vũ Hân không dám đối xử quá bất công với cô ấy, quan hệ giữa Lý Vũ Xuân và Lưu Vũ Hân rất tốt. Bây giờ một số tài nguyên của Lưu Vũ Hân bị đoàn đội người khác lấy đi rất nhiều, đều là Lý Vũ Xuân ra tay giúp cô ấy. Lưu Vũ Hân bia miệng trong giới thời trang không tồi. Tài nguyên thời trang năm nay sẽ bỏ xa các chị em trong nhóm, có người trong giới phim ảnh rất yêu thích Lưu Vũ Hân, dạo gần đây còn giới thiệu cho cô ấy vai nữ chính. Có thể diễn là ok, gần đây trong show, đối tác chào Lưu, Lưu Vũ Hân đột nhiên muốn tự mình làm bữa tối, sau một vài thao tác cô ấy đã tạo ra một sản phẩm sườn xào bóng đêm. Trông giống như đậu phụ thối vậy, biểu cảm kinh hoàng của Phạm Thừa Thừa và vẻ đáng yêu của Lưu Vũ Hân sau khi nhìn thấy nó thật sự rất buồn cười, nhưng phải nói, Lưu Vũ Hân quá bận, không thể dành thời gian học nấu ăn được, sự nghiệp gần đây của cô ấy đang trong giai đoạn phát triển nhanh chóng, ngoài show diễn, đối tác chào Lưu. Cô ấy còn có nhiều show và sự kiện khác phải tham gia nữa, con người không thể toàn diện được nên việc không biết nấu ăn của Lưu Vũ Hân có thể bỏ qua được. Vừa qua, cũng trong show, đối tác chào Lưu, người xem phải bỏng mắt trước màn dạy học làm ra ly cà phê thơm ngon của Trần Vĩ Đình và Lưu Vũ Hân. Nếu xem qua vài tập của đối tác chào Lưu, khán giả sẽ để ý thấy Trần Vĩ Đình luôn là người pha cà phê, nhưng vì đôi lúc anh còn phải tiếp khách nên không thể nào phân thân để làm nhiều việc. Chính vì lý do này, Lưu Vũ Hân cũng muốn học pha chế để trợ giúp đồng đội của mình. Thấy học trò chịu khó học hỏi như thế, Trần Vĩ Đình cũng không hề che giấu ngón nghề của mình. Anh nhiệt tình chỉ bảo cho cô em cá tính, không chỉ sử dụng lời nói, anh còn tay nắm tay để chỉ dạy từng bước pha cà phê khi đứng phía sau và nắm lấy tay Lưu Vũ Hân. Nhìn thấy hình ảnh quá đỗi lãng mạn này, đến Ngụy Đại Huân cũng nhịn không được cười, anh lập tức che miệng để giữ chút hình tượng. Lịch trình của Vương Nguyên rất dày, cậu ấy có rất ít thời gian nghỉ ngơi, thường xuyên phải thức đêm làm việc, bởi vậy đám mụn bướng bỉnh cứ nhô lên. Tuy ra cậu ấy không được tốt lắm nhưng không có bị làm quá như trên mạng, cậu ấy được giới âm nhạc chủ lưu cực kỳ tán thưởng. Vương Nguyên hiện tại đang tìm đoàn đội mới, không muốn ký tiếp với Quách Hồng Ba. Từ khi Vương Nguyên ra mắt đến nay, độ nổi tiếng trong làng giải trí của anh càng tăng cao, anh không chỉ có nhiệt độ, đề tài thảo luận mà còn có lượng fan hâm mộ đông đảo. Những năm qua anh đã làm việc chăm chỉ, đã đem nhiều tác phẩm âm nhạc cũng như phim ảnh cho khán giả. Gần đây, Vương Nguyên được chú ý vì chính thức trở thành người đại diện của sự kiện đêm hội mùa xuân, hay còn gọi là Xuân Vãn tại đài truyền hình Bắc Kinh năm 2021. Đây là chương trình hàng năm vô cùng nổi tiếng, rất ít nghệ sĩ có được cơ hội tham dự. Tại buổi họp báo Xuân Vãn 2021, không chỉ có phỏng vấn các nghệ sĩ đại diện mà họ còn biểu diễn kỹ năng nấu ăn của mình với tất cả mọi người. Đầu tiên có thể thấy thành viên TF Boy đã chuẩn bị kỹ càng. Anh mang tạp dề và đeo găng tay ni lông sạch sẽ, với hành động thuần thục này cho thấy anh cũng thường xuyên nấu ăn ở nhà. Tuy nhiên, thành viên TF Boy đã được cư dân mạng chú ý vì một hành động nhỏ nhặt. Sau khi anh làm mì xong, nam minh tinh cởi găng tay ni lông đã đeo, lấy khăn giấy trên bàn gói kỹ lại để vào trong túi áo tạp dề đang mặc. Chỉ với hành động nhỏ, chủ đề Vương Nguyên tinh tế đã lên thẳng hot search vì độ thảo luận của nhiều cư dân mạng và fan hâm mộ. Nhiều người khen ngợi đây là hành động được dạy dỗ tốt từ bé. Có thể nói lên con người anh vô cùng tỉ mỉ và tinh tế, để không ảnh hưởng đến người khác và máy quay. Cậu trai sinh năm 2000 đã tự xử lý nó cẩn thận. Mặc dù là điều nhỏ nhặt nhưng nó còn thể hiện được việc bảo vệ môi trường và tấm gương tốt để cho mọi người học hỏi. Vào ngày 18 tháng 1, Đài truyền hình Trung ương CCTV đã tổ chức lễ trao giải bảng xếp hạng top các ca khúc Trung Quốc. Buổi phát sóng trực tiếp này không chỉ mời nhiều nhạc sĩ tên tuổi mà còn mời nhiều diễn viên, ca sĩ thế hệ mới, trong số đó có hai thành viên TF Boy Vương Tuấn Khải, Vương Nguyên cũng đến tham dự tại sự kiện. Hình ảnh hiếm hoi ghi lại khoảnh khắc Vương Nguyên và Vương Tuấn Khải ngồi cạnh nhau đã trở thành chủ đề thu hút sự chú ý, ngay lập tức đứng hot search trên top trending ở Weibo. Quan hệ cá nhân của Tam Tiểu rất tốt, nhưng bây giờ sau lưng mỗi người là một tư bản, các tư bản này khác nhau nên họ cũng không tiện thể hiện tình cảm công khai. Lý Dịch Phong hiện độc thân, hơn nữa kể cả yêu đương cũng sẽ không công khai, nhân duyên của cậu ấy rất tốt, có rất nhiều bạn bè. Quân lệnh vào chỗ, xác định phát sóng trên đài Chiết Giang, Lý Dịch Phong đã đầu quân cho tư bản đứng sau Châu Đông Vũ, tiếp đến sẽ tấn công màn ảnh rộng. Tư bản muốn để Châu Đông Vũ mang theo Lý Dịch Phong đóng phim nhưng Châu Đông Vũ không tình nguyện lắm. Sau khi Lý Dịch Phong bắt đầu đi đường truyền hình chính kịch,
anh đã chuyên tâm đi con đường đỏ. Trước đó anh còn từng hợp tác với hệ thống chính trị và pháp luật quay phim quảng bá cho Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Gần đây anh còn trở thành đại sứ tuyên truyền an ninh quốc gia. Sở dĩ vị trí đại sứ tuyên truyền này đến với anh phần lớn là vì thành công của 2 bộ phim truyền hình Ma Tước và Bí mật mà vĩ đại. Phim tuyên truyền trực tiếp rồi dùng tác phẩm lên màn ảnh chính có thể thấy được bên trên rất yêu thích hình tượng này của anh. Với tình trạng phát triển này của Lý Dịch Phong, tương lai sẽ không tệ. Gần đây, khi đang làm tóc trong hậu trường, Lý Dịch Phong đã trải lòng tâm sự về sự tích bấm khuyên tai đầy đau đớn của mình. Cụ thể là năm thứ nhất đại học, Lý Dịch Phong từng phải lòng một cô gái. Hai người qua lại chưa được bao lâu thì chia tay. Sau khi chia tay, Lý Dịch Phong đã đem theo trái tim đầy tổn thương ngồi xe bus về trường. Lúc đó, vì muốn dùng nỗi đau thể xác để xoa dịu nỗi đau trong tim nên anh đã quyết định đi bấm khuyên tai. Sau khi biết chiếc clip hậu trường này được tung ra, boss Lý Dịch Phong đã liên tục spam vào group phòng làm việc của mình hỏi mọi người tôi không cần mặt mũi nữa sao mà đi tung clip này lên. Lý Dịch Phong hiếm khi nhuộm tóc vì bản thân anh ấy không có hứng thú với tóc nhuộm. Lý Dịch Phong cùng Trần Vĩ Đình, Mã Thiên Vũ, Vương Tư Thông đều có mối quan hệ tốt. Lý Dịch Phong không có tái hợp với bạn gái cũ người Hàn, bây giờ dịch bệnh nghiêm trọng đến thủ đô còn không dám đi sợ phải cách ly 14 ngày, mặt nhau còn không thấy nói gì tái hợp. Bác sĩ thân mến, nữ chính đã định đồng dao, nam chính đang phân vân giữa Lý Dịch Phong, Vương Khải hoặc Tỉnh Bách Nhiên. Hệ thống mua sản phẩm do Tiêu Chiến làm đại sứ phát ngôn bị kẹt trong 15 giờ, phía nhãn hàng lên tiếng, sau khi thông báo trở thành người đại diện chính thức của một thương hiệu sản phẩm vào đầu năm. Tiêu Chiến nhận được sự quan tâm và ủng hộ từ người hâm mộ, tuy nhiên, với lượng fan hùng hậu tràn vào hệ thống cùng một lúc, điều này trực tiếp khiến giao diện bị đóng băng, có thể nói. Từ lúc bắt đầu thông báo chính thức đến nay, toàn bộ giao diện mua hàng đã rơi vào trạng thái kẹt cứng suốt 15 tiếng đồng hồ. Tình huống như vậy rất hiếm gặp trong toàn bộ giới giải trí. Thậm chí phía đại diện nhãn hàng còn đưa ra phản hồi đặc biệt cảm ơn Tiêu Chiến vì đã đưa thương hiệu của họ đến với thế giới. Những lời chia sẻ này làm cho fan ngôi sao Trần Tình Lệnh hào hứng. Trên thực tế, chúng ta đều biết việc giao diện bị sập gây rắc rối lớn đối với lập trình viên, làm tăng một lượng công việc nhất định, chẳng hạn như thay đổi mã và viết mã. Công việc lẽ ra phải bắt đầu từ đầu, đến nay vẫn chưa kết thúc, nhưng phía nhãn hàng đều thông cảm vì hiểu rằng fan của Tiêu Chiến chắc đã vui vẻ, hạnh phúc và chờ đợi để mua hàng ủng hộ thần tượng. Trong phản hồi chính thức từ thương hiệu, vấn đề này cũng được đề cập cụ thể. Câu đầu tiên khi bắt đầu là cảm ơn Tiêu Chiến, sau đó, họ cũng nói về một số cách để đối phó với vấn đề. Tuy nhiên, chắc chắn có nhiều người chú ý đến lời nói đầu hơn, so với giải pháp, lời cảm ơn đương nhiên hiệu quả hơn rất nhiều. Trên thực tế, từ góc độ của người hâm mộ, không phải Tiêu Chiến đang dẫn dắt mọi người đến thế giới sao? Từ những xáo trộn trước đó, cuối cùng chúng ta đã nhìn thấu trái tim của fan, cũng từ những thử thách trước đó, chúng ta cảm nhận được sức mạnh và lòng dũng cảm của Tiêu Chiến khi đối mặt với tương lai. Hết lần này đến lần khác, anh đều trở thành tâm điểm tìm kiếm sôi nổi ở trong lẫn ngoài nước. Thậm chí còn viết tên lên xu hướng thế giới ở Twitter.